Tôi yêu em và tôi chỉ biết yêu em từ lúc ánh mắt đó chạm vào trái tim tôi. Một khi yêu ai tôi sẽ yêu hết mình, từ nay tôi chỉ có mình em. Tôi xin em và tôi khuyên em hãy tin tôi, vì tôi là chàng khờ dễ thương. Sẽ không ai yêu em như chính tôi lúc này.